Chào cả nhà đã đến với kênh Nutrend USA. Chúc cả nhà một lễ tạ ơn 2021 thật là nhiều sức khỏe, niềm vui và hạnh phúc bên người thân và bạn bè. Video hôm nay thì mình sẽ chia sẻ cho cả nhà biết những điều thú vị về gà Tây, hay còn gọi là gà lôi, tiếng Anh người gọi là tất kỳ, ở lễ Thanksgiving như thế nào nha các bạn. Vào ngày 24 tháng 11 năm 2020, Tổng thống Mỹ Donald Trump chủ trì buổi lễ xá tội gà Tây tại vườn hồng Nhà Trắng. Trong buổi lễ, ông Trump tuyên bố: "Con, tôi xá tội hoàn toàn cho bạn." Ông chủ Nhà Trắng đã giơ tay lên phía trên con gà Tây tên Con nặng hơn 19 kg, được đưa từ bang Iowa đến Washington với ý nghĩa giải thoát cho một con gà Tây khỏi bàn ăn của người Mỹ vào lễ tạ ơn diễn ra vào những ngày sau đó. Mỗi mùa Thanksgiving, Tổng thống Mỹ sẽ ân xá cho một con gà Tây được chọn. Con gà này sau đó sẽ được đưa về trang trại, nơi nó sống hết những ngày còn lại của mình. Lễ tạ ơn là một truyền thống được người Mỹ tổ chức với ý nghĩa mừng vụ mùa và tạ ơn Chúa ban cho họ cuộc sống no đủ an lành. Lễ tạ ơn rơi vào ngày thứ 5, lần thứ 4 của tháng 11 và ngày lễ chính thức cho tất cả người lao động ở Mỹ. Trong dịp này, người dân Mỹ thường ăn món gà Tây. Lễ xá tội cho gà Tây vào dịp lễ tạ ơn là một sự kiện hàng năm được nhiều tổng thống Mỹ thực hiện tại Nhà Trắng. Theo một số nghiên cứu, Tổng thống Abraham Lincoln là vị tổng thống đầu tiên tha tội cho gà Tây vào năm 1863. Khi ấy, ông ra lệnh thả con gà Tây dành cho lễ tạ ơn và để con trai ông nuôi nó. Vào năm 1963, Tổng thống John F. Kennedy thực hiện lễ xá tội cho gà Tây trong lễ tạ ơn tại Nhà Trắng, rồi cho con vật này trở về trang trại. Kể từ ngày đó, các tổng thống Mỹ đều thực hiện lễ xá tội gà Tây. Sau buổi lễ xá tội, các con gà Tây được đem trở lại nông trại thay vì ăn thịt chúng. Lúc này, các buổi lễ xá tội gà Tây hàng năm vẫn là sự kiện mang tính chất không chính thức. Phải tới năm 1989, Tổng thống George H.W. Bush tuyên bố con gà Tây năm đó đã được Tổng thống xá tội. Lúc này, buổi lễ trở thành một sự kiện chính thức của Tổng thống Mỹ. Kể từ ngày đó tới nay, lễ xá tội gà Tây trở thành một sự kiện chính thức được tổ chức long trọng ở Nhà Trắng, thu hút sự quan tâm của công chúng và giới truyền thông. Nguồn gốc của ngày lễ tạ ơn. Lễ tạ ơn đầu tiên của Mỹ được tổ chức vào tháng 11 1621 tại Plymouth, Massachusetts, nhằm tỏ lòng biết ơn những người da đỏ
và mừng vụ mùa đầu tiên ở vùng đất mới. Chuyện bắt đầu khi một nhóm người hành hương từ châu Âu sang Mỹ trên chiếc tàu Mayflower vào tháng 11 1620. Họ cập bến tại Plymouth thuộc vùng New England đúng vào lúc mùa đông ở đây vô cùng khắc nghiệt. Cùng với đó, cuộc sống thiếu thốn và dịch bệnh đã giết chết 46 người trong số 102 người của đoàn. May mắn là họ gặp những người của dân da đỏ tốt bụng, cung cấp lương thực và dạy họ trồng bắp, săn thú rừng. Tháng 11 1621, đoàn dân di dân mời các thổ dân da đỏ đến ăn mừng lễ tạ ơn Thượng Đế đã ban phước cho mùa gặt thành công, giúp họ tồn tại và sinh sôi phát triển. Tại Mỹ, hơn 50 triệu con gà Tây được lên bàn ăn mỗi năm trong dịp lễ tạ ơn. Cho đến ngày nay, chưa ai xác định chính xác vì sao gà Tây được chọn làm món ăn truyền thống trong ngày lễ tạ ơn ở Mỹ. Các nhà sử học có một vài giả thuyết. Trong những lá thư của các cư dân tới Mỹ thời kỳ đầu, bữa ăn lịch sử giữa những người khai phá và bộ tộc Wapana có thịt bò và một loại thịt gà. Sau này bữa ăn được biết đến như lễ tạ ơn đầu tiên. Tuy nhiên không xác định loại gà nào được sử dụng trong bữa ăn. Nhưng có một lá thơ của người hành hương Ezra Willow thời ấy đã viết về bữa ăn nổi tiếng vào năm 1621, đề cập tới một cuộc đi săn gà Tây trước bữa ăn tối. Còn một số khác cho rằng sở dĩ gà Tây trở thành món truyền thống trong lễ tạ ơn bởi gà Tây hoang dã có nguồn gốc từ Bắc Mỹ. Có hai loại gà Tây hoang dã Bắc Mỹ và gà Tây bắt đơn Trung Mỹ. Ngoài ra, gà Tây còn được thuần hóa thành loại gia cầm gọi là gà Tây nhà. Gà Tây được nuôi khoảng 2.000 năm. Gà Tây là một loài chim lớn, có khoảng 7 triệu gà Tây hoang dã trên thế giới. Gà Tây hoang dã nặng cỡ 13,5 kg. Gà Tây nuôi tại nhà nặng gấp đôi, khoảng 27 kg. Chúc cả nhà một ngày lễ Thanksgiving thật là nhiều hạnh phúc bên người thân và bạn bè. Chúc cả nhà xem phim vui vẻ.